Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức của phòng khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, trong chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức vào mỗi sáng Chủ nhật hàng tuần, ngày hôm nay chúng tôi mời quý vị lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ trình bày tiếp về phần 4 trong loạt bài về bệnh đái tháo đường với nội dung tiêu chuẩn chẩn đoán bệnh đái tháo đường. Xin quý vị cùng theo dõi. Xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, như Dược sĩ Ngọc Quyên vừa giới thiệu thì trong cái chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức của phòng khám Thạnh Trị chúng tôi sẽ trình bày với quý vị phần thứ tư trong cái loạt bài nói về bệnh đái tháo đường. Trong cái phần thứ tư này, chúng tôi sẽ trình bày với quý vị về các cái tiêu chuẩn chẩn đoán bệnh đái tháo đường. Thì chúng tôi sẽ căn cứ vào cái Hiệp hội Đái tháo đường của Mỹ năm 2022 là một cái guideline hướng dẫn về chẩn đoán và điều trị bệnh đái tháo đường mới nhất của Mỹ. Căn cứ theo đó thì người ta đưa ra 4 cái tiêu chuẩn sau đây để chẩn đoán một người bệnh có bị mắc bệnh đái tháo đường hay không. Tiêu chuẩn thứ nhất là glucose huyết tương lúc đói bằng hoặc là trên 126 mg trên decilit hay là tương đương với 7 mmol trên lít. Thì khi mà làm cái xét nghiệm này thì người bệnh phải nhịn ăn, không được uống những cái chất nước ngọt hoặc là nước có ga, hay là ăn uống những cái thực phẩm có năng lượng ít nhất là 8 giờ. Thông thường thì chúng ta cho người bệnh nhịn đói qua đêm từ 8 đến 14 giờ thì chúng ta tiến hành làm. Tiêu chuẩn thứ hai là gluco huyết tương ở thời điểm sau 2 giờ sau khi mà chúng ta làm cái nghiệm pháp dung nạp glucose đường uống. Thì chúng ta cho người bệnh uống 75 g glucose. Thì sau 2 tiếng đồng hồ sau thì chúng ta tiến hành làm. Thì nếu mà cái kết quả nó cho ra là bằng hoặc trên 200 mg trên decilit hay là tương đương với 11,1 mmol trên lít thì cái nghiệm pháp này là dương tính. Và cái nghiệm pháp dung nạp glucose đường uống này phải được thực hiện theo cái hướng dẫn của Tổ chức Y tế Thế giới. Tức là bệnh nhân phải nhịn đói từ nửa đêm trước khi mà làm cái nghiệm pháp này. Tức là dùng một cái lượng glucose tương đương với lại 75 g glucose hòa tan trong 250 tới 300 ml nước và phải uống trong vòng 5 phút. Và trước đó 3 ngày thì bệnh nhân phải ăn những cái khẩu phần ăn không quá 150 đến 200 g carbohydrate thì mình làm cái nghiệm pháp này nó mới chính xác được. Cái tiêu chuẩn thứ ba là cái tiêu chuẩn về A1C. Thì cái xét nghiệm này có giá trị bằng hoặc trên 6,5% hay là tương đương với 48 mmol trên mol thì cái xét nghiệm này dương tính. Xét nghiệm này phải được thực hiện ở cái phòng thí nghiệm được chuẩn hóa theo cái tiêu chuẩn quốc tế. Thì quý vị biết là cái xét nghiệm A1C hay còn gọi là HbA1c do cái hàm lượng glucose huyết ở cái hemoglobin, một cái loại protein vận chuyển oxy trong hồng cầu, và kết quả thu được phản ánh cái mức glucose máu trung bình của cái người bệnh trong vòng 3 tháng gần nhất. Thì cái lợi ích của cái phương pháp này là cái người bệnh không cần phải nhịn ăn hoặc nhịn uống gì cả, cho nên là nó rất là thuận tiện trong cái việc mà chúng ta tiến hành làm xét nghiệm này. Thì cái kết quả A1C này nếu mà nó thấp hơn 5,7% thì đây là cái giá trị bình thường. Và nếu nó có giá trị từ 5,7% cho đến 6,4% thì được liệt vào là cái nhóm tiền đái tháo đường. Và nếu nó bằng hoặc trên 6,5% hoặc là cao hơn thì chúng ta xác định được là bệnh đái tháo đường. Tuy nhiên thì khi mà cái kết quả A1C này không đồng nhất, không thể thực hiện xét nghiệm do những cái yếu tố khách quan như là người bệnh có những cái chống chỉ định như là phụ nữ mang thai, hay là người bệnh có các cái rối loạn về máu như là rối loạn hemoglobin chẳng hạn, thì bác sĩ cần phải tiến hành làm lại những cái xét nghiệm khác để thay thế cho cái xét nghiệm A1C này. Cái tiêu chuẩn thứ tư là ở những cái bệnh nhân mà có triệu chứng kinh điển của tăng glucose máu, hoặc là cái mức glucose máu nó ở huyết tương nó ở cái thời điểm bất kỳ nó bằng hoặc trên 200 mg trên decilit hay là 11,1 mmol trên lít. Nếu mà không có các cái triệu chứng kinh điển của tăng glucose máu đó, nó bao gồm như là tiểu nhiều, uống nhiều, ăn nhiều, sụt cân nhiều,
Cái kết quả mà gọi là cái gluco ở một cái thời điểm bất kỳ nào đó nó có giá trị chẩn đoán nếu nó bằng hoặc trên 200 mg trên decilit. Trường hợp mà các cái xét nghiệm ở như cái tiêu chuẩn thứ nhất, thứ hai, thứ ba, có thể chúng ta phải lập lại một lần thứ hai để chúng ta xác định chẩn đoán chắc chắn, và cái thời gian để thực hiện xét nghiệm lần thứ hai sau lần thứ nhất có thể là từ 1 đến 7 ngày. Thì đó là 4 cái tiêu chuẩn mà Hiệp hội Đái tháo đường của Mỹ người ta đưa ra để giúp cho chúng ta chẩn đoán xác định một cái người có bệnh đái tháo đường hay không. Trong cái điều kiện thực tế tại Việt Nam á, thì nên dùng các cái phương pháp đơn giản và hiệu quả để chẩn đoán đái tháo đường là định lượng cái gluco huyết tương lúc đói 2 lần. Nếu mà nó bằng hoặc trên 126 mg trên decilit hay là 7 mmol trên lít thì chúng ta chẩn đoán xác định. Nếu mà cái HbA1c đo được tại cái phòng xét nghiệm được chuẩn hóa quốc tế thì có thể đo HbA1c 2 lần để chẩn đoán xác định. Trong cái trường hợp mà không có tăng đường huyết rõ ràng, chẩn đoán có 2 cái kết quả xét nghiệm bất thường từ cùng một cái mẫu hoặc là trong 2 mẫu xét nghiệm riêng biệt thì chúng ta cũng có thể xác định được là bệnh đái tháo đường. Ngoài ra thì để cho cái việc mà chúng ta đơn giản hóa cái việc chẩn đoán bệnh đái tháo đường đó thì chúng ta dựa vào 4 cái tiêu chuẩn đó. Thứ nhất là, tôi xin nhắc lại, thứ nhất là đường huyết lúc đói bằng hoặc trên 126 mg trên decilit. Rồi đường huyết ngẫu nhiên nếu mà nó bằng hoặc trên 200 mg trên decilit và nó có các cái triệu chứng cổ điển của đái tháo đường hay là cái đường huyết rất cao. Tiêu chuẩn thứ ba là đường huyết đo ở thời điểm 2 giờ sau khi mà chúng ta làm cái nghiệm pháp dung nạp glucose bằng đường uống đó, mà nó bằng hoặc trên 200 mg trên decilit. Hoặc là cái tiêu chuẩn thứ tư là HbA1c bằng hoặc trên 6,5%, thì có một trong 4 cái tiêu chuẩn như trên thì chúng ta xác định người bệnh là bị bệnh đái tháo đường. Đó là các cái tiêu chuẩn mà Hiệp hội Đái tháo đường của Mỹ đưa ra. Chúng ta có một cái kết quả xét nghiệm nào trong 4 xét nghiệm đó thì chúng ta có thể dựa vào đó để chúng ta chẩn đoán một người bệnh là xác định là bệnh đái tháo đường. Ngoài ra thì chúng ta cũng đề cập đến một cái chẩn đoán nữa là cái chẩn đoán tiền đái tháo đường. Thì chẩn đoán tiền đái tháo đường khi mà có một trong các cái rối loạn sau đây. Thứ nhất là cái rối loạn về gluco huyết lúc đói. Thì gluco huyết tương lúc đói từ 100, tức là từ 5,6 mmol trên lít đến 125 mg trên decilit hay là tương đương với 6,9 mmol trên lít. Hoặc là có cái rối loạn về dung nạp glucose ở cái thời điểm 2 giờ sau khi mà chúng ta làm nghiệm pháp dung nạp glucose bằng đường uống thì nó từ 140 cho đến 199 mg trên decilit hay là nó tương đương với 11 mmol trên lít thì cũng xác định được là bệnh nhân bị tiền đái tháo đường. Hay là cái tiêu chuẩn HbA1c từ 5,7%, nó tương đương với lại 39 mmol trên mol đến 6,4%, tương đương với 47 mmol trên mol. Thì những cái rối loạn về gluco huyết này thì chưa đủ cái tiêu chuẩn để chẩn đoán đái tháo đường, nhưng mà nó có nguy cơ bởi vì nó đã tiếp cận với lại các cái tiêu chuẩn chẩn đoán của Hiệp hội Đái tháo đường Hoa Kỳ. Thì mình xếp những cái nhóm này vào cái nhóm đối tượng tiền đái tháo đường để chúng ta theo dõi, bởi vì những cái kết quả xét nghiệm này nó cao hơn cái mức bình thường nhưng mà nó thấp hơn cái mức cao của cái tiêu chuẩn chẩn đoán. Lấy ví dụ như là tiêu chuẩn chẩn đoán của Hiệp hội Đái tháo đường Hoa Kỳ thì người ta quy định là cái glucose lúc đói đó, gluco huyết tương lúc đói thì nó bằng hoặc trên 126 mg trên decilit, mà nếu mà ở đây chúng ta nó chưa tới, nó 125 mg trên decilit thì nó đã tiếp cận được với lại cái tiêu chuẩn của guideline do Hiệp hội Đái tháo đường Hoa Kỳ người ta hướng dẫn rồi. Thì những cái trường hợp này chúng ta theo dõi và xếp vào cái nhóm đối tượng có nguy cơ sẽ chuyển thành đái tháo đường. Đây là cái nhóm đối tượng chúng ta chẩn đoán tiền đái tháo đường để chúng ta theo dõi. Thì
Đó là những cái tiêu chuẩn của Hiệp hội Đái tháo đường Hoa Kỳ người ta đưa ra để cho chúng ta dựa vào đó để chúng ta xác định được một người bệnh có bị mắc bệnh đái tháo đường hay không. Thì đó là những cái tiêu chuẩn mà chúng ta đề cập đến từ nãy tới giờ. Đúng ra cái phần này thì chúng tôi sẽ trình bày ở một cái chương trình riêng biệt dành cho các cái nhà chuyên môn. Tuy nhiên là vì cái lý do là người bệnh có quyền được tìm hiểu cặn kẽ về căn bệnh của mình, mặc dù không phải là cái nhiệm vụ của người bệnh, nhưng mà vì chúng tôi tôn trọng cái sự hiểu biết của quý vị cũng như cái quyền của người bệnh được quyền hiểu biết về những cái chi tiết những cái căn bệnh của mình, thì chúng tôi trình bày sơ lược như vậy để cho quý vị biết rằng chúng ta có một trong 4 cái tiêu chuẩn như vừa nêu thì chúng ta đã xác định là chúng ta bị bệnh đái tháo đường. Đó là những cái vấn đề chúng ta quan tâm trong cái chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức tuần này. Trong cái chương trình vào tuần sau, chúng tôi sẽ trình bày với quý vị về các cái biến chứng của bệnh đái tháo đường. Mong là quý vị quan tâm, xin quý vị theo dõi chương trình và đăng ký kênh cũng như ấn vào cái nút chuông ở bên dưới màn hình để đón những cái video mới nhất của chúng tôi nói về đề tài này. Một lần nữa chúng tôi cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chúc quý vị sức khỏe, niềm vui và hạnh phúc. Xin cảm ơn quý vị. Quý vị vừa lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày phần 4 với chủ đề tiêu chuẩn chẩn đoán bệnh đái tháo đường. Trong chương trình vào sáng Chủ nhật tuần tới, chúng tôi xin mời quý vị theo dõi tiếp phần 5 với nội dung các biến chứng của bệnh đái tháo đường. Xin quý vị đăng ký kênh và ấn vào nút chuông bên dưới màn hình để đón xem những video tiếp theo của chúng tôi trong loạt bài về bệnh đái tháo đường. Xin cảm ơn quý vị và kính chúc quý vị một ngày đầu tuần an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.